Chào mừng các bạn đã đến với kênh của bà Nana Cộng hòa Séc. Hôm nay mình giới thiệu với các bạn một loại bánh quy truyền thống thường được người Séc ăn vào dịp Giáng sinh, giống như ở Việt Nam thường ăn mứt vào dịp Tết. Bánh này tên gọi chung là bánh quy đường nhưng có vô số loại nào cũng ngon tuyệt vời. Hôm nay mình chỉ làm 2 loại đơn giản nhất thôi. Năm nào mình cũng mua cửa hàng, thế nhưng vẫn phải làm một ít để cho nó có không khí. Đây là hình ảnh những chiếc bánh từ những ngày đầu tiên tập làm. Mình biết ăn bánh này là từ bà hàng xóm Tây ở trên tầng. Năm nào bà ấy cũng làm rồi mang xuống cho mỗi loại vài cái. Bà ấy làm ngon khiến cho mình ngỡ ngàng, không hiểu sao có loại bánh ngon đến thế mà ở Tây mãi đến lúc đó mới biết. Đây là những nguyên liệu cần có, gồm có bột mì mịn, đường bột. Đây là hạt dẻ xay, có thể dùng hạt dẻ, hạt điều hay hạt óc chó đều được. Còn đây là bơ nướng. Đây là rượu rum. Một quả chanh để cạo lấy một ít vỏ và một ít đường vani. Mứt hoa quả và 3 quả trứng để lấy lòng đỏ. Những số lượng các nguyên liệu này mình sẽ ghi cụ thể ở phần mô tả. Cần 450g bột mì mịn. Hai loại này là hai công thức khác nhau nhưng mình thấy ăn cũng giống nhau cho nên mình gộp lại làm một. Cái loại bánh hình bông hoa nó chỉ khác loại bánh cuộn ở chỗ là nó không có hạt dẻ xay. Quả chanh mình đã rửa sạch và bây giờ mình bào một ít vỏ chanh cho vào cho thơm. Cho vào 160g đường bột. Một gói đường vani. (250g bơ để nướng. Công thức của bà Tây là 300g bơ này, nhưng mình tự động mình giảm đi bởi vì mình nghĩ là béo quá. Thế nhưng mà phải cho nhiều như thế thì bánh nó mới ẩm. Mình sẽ ghi công thức của bà Tây, còn các bạn cắt giảm giống mình hoặc làm theo tùy các bạn. Cho 3 thìa canh rượu rum để cho có mùi thơm. Cho 3 lòng đỏ trứng cỡ M. Cục bơ nướng mình đã để nhiệt độ phòng để cho nó mềm ra một lúc. Xong mình phải trộn tất cả nguyên liệu vào. Chỉ cần trộn lên cho nó đồng nhất thành một khối bột mịn chứ không cần phải nhào nhiều. Đây bột mình đã nhào xong, mình chia ra 2 cục, một cục để làm bánh bông hoa và một cục để làm bánh cuộn. Bột để làm bánh bông hoa thì sẽ không trộn hạt dẻ xay cho nên là mình sẽ cất vào trong tủ lạnh. Còn lại chỗ này làm bánh cuộn thì mình sẽ trộn với hạt dẻ xay. Chỗ bột này mình sẽ trộn với 100g hạt dẻ xay. Mình trộn xong rồi, bây giờ mình sẽ để bột nghỉ trong tủ lạnh. Để ít nhất một đêm để khi làm nó sẽ dễ hơn. Cục bột mình đã để trong tủ lạnh một đêm rồi và bây giờ mình bỏ ra làm. Hôm qua mình không đánh dấu cái nào có hạt dẻ cái nào không, thành ra bây giờ hạt dẻ nó hút ẩm vào nhìn không rõ được. Thôi thì bánh nào có hạt dẻ thì cũng thế. Nhìn không thể ra các bạn ạ, không biết có phải mắt kém hay là do hạt dẻ nó cùng màu với bột. Khi mà cán bánh này thì bắt buộc bột phải lạnh, nếu không thì nó sẽ bị vỡ các bạn ạ.
Cho nên là mình cất một túi bột đi, lúc nào mình cán xong cái này thì mình sẽ lấy. Mình cất cái bột kia vào trong tủ lạnh. Cán dày từ 3 đến 5 mm. Nếu mà cán mỏng quá thì nướng nó sẽ nhanh cháy. Một nửa cục bột mình sẽ làm bông hoa có lỗ và một nửa cục bột mình sẽ làm bông hoa không có lỗ. Bếp lò mình đã bật nóng trước một lúc và bây giờ mình sẽ nướng 180 độ trong khoảng 10 phút. Bánh này rất nhanh chín nên tốt nhất là thỉnh thoảng phải nhìn. Bây giờ còn một nửa cục bột thì mình sẽ làm bông hoa không có lỗ. Bánh này phải luôn để ý chứ không thể căn vào giờ được, bởi vì nhiều khi mình ước lượng mình cán nó hơi bị mỏng chẳng hạn. Mẻ trước thế là hơi vàng thì mẻ này mình sẽ phải cẩn thận hơn. Chả năm nào là mình không bị cháy cả. Bây giờ đến cái bánh cong cong cuộn cuộn thì mình lấy cái cục bột ở trong tủ lạnh ra và mình nặn như thế này. Yêu cầu thành phẩm là bánh này nó phải mềm và bở, khi ăn nó phải tan ra trong miệng. Mình vẫn nhớ cái vị bánh của bà Tây là nó mềm và nó rất ẩm. Bánh mua ở cửa hàng ngon nhất Praha ấy thì là nó chỉ có cái vị tan trong miệng nhưng mà nó lại không ẩm bằng bánh của bà Tây. Bây giờ mình sẽ lấy mứt hoa quả ra và mình dán hai cái vào với nhau. Cái ở dưới thì không có lỗ và cái ở trên thì có lỗ. Bánh này tiếng Tiệp gọi là Linecké cukroví, nhưng mà mình gọi nó là bánh bông hoa cho nó dễ. Còn bánh này là Vanillové Rohlíčky. Khi mình vừa nướng xong hãy còn nóng thì mình rắc luôn đường bột vào. Nếu để nguội thì nó sẽ không bám nhiều đường nữa.
Yêu cầu thành phẩm bánh này là nó phải bở chứ nó không giòn các bạn ạ. Làm bánh này chuẩn tức là nó phải bở, và khi cho vào miệng thì nó phải tan ngay ra trong miệng thì mới là đúng. Cũng như bánh đậu xanh chuẩn của Việt Nam là khi ăn là nó phải tan ngay ra trong miệng. Nếu mà chưa làm được đến mức độ đấy thì tức là trình độ vẫn còn non. Và cái loại bánh đậu xanh ấy sẽ không phải là loại bánh đậu xanh xịn. Bánh này cũng thế, nếu mà năm nay mình làm vẫn chưa chuẩn thì sang năm mình lại làm tiếp. Năm nào cũng làm cho nó ra đến trình độ siêu Việt thì thôi. Các bạn làm có chuẩn không? Hãy chia sẻ cho mình thành quả của các bạn ở dưới phần bình luận nhé. Các bạn hãy nhấn chuông theo dõi và đăng ký kênh Bà Nana Cộng Hòa Séc để xem tiếp những video tiếp theo của mình nhé. Mình cảm ơn các bạn đã theo dõi và chào các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở các video hấp dẫn tiếp theo nhé.